Xin chào các bạn, hôm nay tôi sẽ hướng dẫn tiếp phần công cụ của Gillette Tools. Trong công cụ của Gillette Tools thì có rất nhiều các thanh công cụ để chúng ta vẽ và thiết lập họa tiết. Thì hôm nay tôi sẽ hướng dẫn tiếp các bạn thanh công cụ Fader Gillette. Tôi sẽ mở một ví dụ. Rồi, chúng ta sẽ bật cái công cụ Fader Gillette. Bây giờ tôi muốn ở trong cái công cụ Fader Gillette thì nó có ba chức năng để chúng ta có thể hạ thấp cái độ cao của họa tiết. Thứ nhất là Linear Gradient Between Boundaries. Đầu tiên tôi sẽ hướng dẫn cái kiểu đầu tiên là Linear. Thì đây chúng ta sẽ chọn vào thẳng cái mục này nè, Fader Option này. Đó. Rồi chúng ta bấm một cái giữa đây. Rồi ta bấm tiếp cái công cụ thứ hai, cái phần thứ hai. Chúng ta kéo ra. Bây giờ cái phần toàn bộ khúc này, toàn bộ từ cái điểm này nè, nó sẽ hạ thấp xuống, thấp tối đa là 100%. Tôi bấm vào Grid. Đó, nó sẽ thấp tối đa 100% ha. Đó. Bây giờ tôi không có muốn cho nó khoảng chừng 50 thôi, thì chúng ta sửa ở đây là 50%. Đó, nó xuống 50%. Rồi. Còn trường hợp các bạn muốn từ cái điểm ngoài cùng này ra tận ngoài này thì chúng ta bấm vào. Đó, toàn bộ cái điểm này chúng nó tới tận đây luôn. Với từ điểm này, từ điểm giữa này ra tới ngoài này, nó sẽ hạ thấp. Hạ thấp rất nhiều, sâu vô. Đó, có nghĩa là cái phần này nó cao nhất này. Rồi từ đây là xuống cái phần thấp nhất là phần này. Rồi. Kế tiếp trong cái phần Fader Style là cái phần Radial. Phần này thì các bạn có một cái phần mà lưu ý khi mà chúng ta đưa file từ Gillette, chúng ta đưa qua import vào cái nền của Artcam, thì khi mà chúng ta nên nhớ là chúng ta phải bật nó lên thì chúng ta mới có thể chỉnh họa tiết được ha. Đó. Nếu chúng ta không chọn cái line này thì nó không có chỉnh được họa tiết, ví dụ như vậy thì chúng ta sẽ không bao giờ chỉnh được họa tiết ha.
nó sẽ báo lỗi này, bạn phải chọn đó vector. Chúng ta quay lại đó, chúng ta chọn vector. Rồi chúng ta mới bấm vô. Cái fader, cái gradient thì nó sẽ hạ toàn bộ cái độ cao vòng quanh của họa tiết, vòng quanh hạ độ cao maximum là 100. Đó, maximum là 100 ha. Còn bây giờ tôi sẽ cho nó quay lại. Tôi cũng làm giống như cái kia 50. Thì chúng ta nó chỉ xuống khoảng chừng 50 thôi. Rồi, nó xuống khoảng chừng 50. Đó. 50. Rồi. Cái phần cuối cùng là cái phần Between. Thì cái phần này chúng ta sẽ giữ lại cái phần trong, còn phần ngoài chúng ta sẽ cho nó đi xuống, cho nó đi xuống với max là 100%. Thì chúng ta sẽ chọn, chúng ta luôn luôn phải nhớ là phải chọn cái line cho nó bật cái line lên, nhấn shift rồi giữ line, bấm vào line thứ hai, rồi chúng ta bấm vào click. Chúng ta đợi một chút xíu cho nó chạy, rồi nó xuống ha. Đó, nó chạy về xuống. Phần xuống là phần toàn bộ bên ngoài ha, vòng quanh. Đó, xuống đó. Cho lên lại. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn ở bài sau.